great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Thịnh chiến diệu pháp luân, giáo đạo ngã môn. Như há liêu sanh, thoát tự ly khổ đạt lai, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Olaho Di San Miao Samputosye. Namo Tát Đát Tha Toya Daya Alaha De Tam Miao Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right, we on slide today is the 10th of July, 2011, in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We're on slide 366. All right. The patriarchs says, a particular patriarch is Dũng Miễn Tráng Sư. Is the Chan Master Dũng Miễn. He's also a Pureland patriarch as well. Đây nêu ra một cái vị tổ sư bên Thiền Tông, cũng như là bên Tịnh Độ luôn. Ngài Vĩnh Minh Thọ Thiền Sư rất là nổi tiếng. Bên Tịnh Độ Tông, ngài là một cái vị tổ bên Tịnh Độ Tông luôn nữa. Mà thiệt ra ngài là thiền sư, ngài đắc đạo nhờ thiền. Dũng Miễn Chan Sư is accomplished the way through Chan, and then he taught Pureland. And he says he has many famous quotations. Ngài có nhiều cái câu mà rất nổi tiếng, nói rất nổi tiếng. He says that can we do Chinese for yeah, let's do Chinese, please. Yeah, use a microphone with the Chinese, you don't mind. Oh, I think they just left, so maybe one person is enough. Okay. He has many famous quotations that's often referenced. He says one of the most famous one is "No Chan with Pureland."
10,000 cultivate, 10,000 go. Ngài nổi tiếng lắm, mà ta có những câu rất là bất hủ. Ngài nói là vô thiền hữu tịnh độ, thì 1,000,000 người tu thì 1,000,000 người có thể đi. Nói cách khác, cái vị tu tịnh độ đó thì tất cả mọi người mà niệm Phật tu tịnh độ đều sẽ đắc vãng sanh hết. In other words, he confirmed the Chinese wisdom, the Asian wisdom, the Asian secret. Many Asians know, believe that everyone who cultivates Pureland will obtain rebirth. Người Á Đông mình có cái bí mật đó, họ biết rằng là như ngài thiền sư này nói đó, ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư nói đó, chúng ta niệm Phật, tu tịnh độ thì tất cả mọi người tu pháp môn tịnh độ đều đắc vãng sanh hết. Ngài chứng minh như vậy. Why is that? And he further says, make a vow, you will dwell there. Nói thêm, nếu như quý vị mà con lập cái nguyện thì sẽ được tới đó mà ở. And he also says, without cultivation, there is no birth. Nếu không có tu thì không có sinh được. Okay. Let's go through this process. What he says here. He says, no chant with Pureland, meaning that you can rely all living beings can simply rely on the Pureland Dharma door. They don't need to go through chant. Vô thiền hữu tịnh độ nghĩa là sao? Những người mà tu hành đó, nếu họ chỉ cần tu tịnh độ thôi, không cần tu thiền, okay? Không cần tu thiền gì hết đó, then 10,000 cultivate, 10,000 will obtain rebirth. Thì 1,000,000 người tu tịnh độ thì 1,000,000 người sẽ đắc vãng sanh. Vì vậy, quý vị nên phát lòng tin và lập cái nguyện là muốn được vãng sanh về Tây phương Cực Lạc. Đó cái câu thứ 3, hữu nguyện trụ sinh giả. That's the third. The meaning of the third phrase is that, therefore, you should all make the vow to be born there. If you make the vow, you certainly will be born there. Okay? And finally, it says, if there is no cultivation, no birth. Cuối cùng nói là không tu thì không sinh được. What does it mean? What does it mean, text? Are you a Chan or a Pureland person? I'm fine, thank you. Are you Pureland? You consider yourself Pureland or Chan? I know John is Pureland. He you know. What? I'm the lazy school. Oh, the lazy school. Yeah, he just makes a vow. He's not even Pureland. Too much trouble. Reciting is just too much trouble. I practice both, but I think I'm concentrating on Chan more. You do Chan more than Pureland? Superior man. Okay. All right. Ước is of the same school. He believes in Pureland. Chan, not Pureland. Am I correct, Ước? I'm changing slowly. He's changing slowly. Why are you changing slowly? Share that wisdom with the text here. Why have you been slowly changing? I don't think I can just can I can be He feels that he probably cannot get enlightened this lifetime through Chan. And he's right. It's very difficult. It's so difficult. You don't know how difficult it is. It is excruciatingly painful and difficult. And this is why the Pureland Dharma door is so important. Because for the overwhelming majority of us, we can't make it. Cannot make it. No matter how great you are, it's a different ball game. You don't realize it. Quý vị biết không? Con hỏi chuyện hai người học trò ở đây, hỏi một người ông thiền là tịnh độ, hai người đều nói là họ là thiền, họ khinh thường tịnh độ của chúng ta.
Thì tôi mới nói, điều con người nói là bắt đầu chuyển từ thiền về tịnh độ rồi. Tại sao vậy? Nói là tại vì mới ý thức được rằng là cái kiếp này mà giác ngộ được, kiếp này mà liễu sinh tử là khó quá đi. Tôi nói là cái đó là đúng. Tại vì kiếp này muốn liễu sinh tử nó cực kỳ là khó. Khó không thể tưởng, cái vị không thể tưởng tượng được. This morning I drove out of my house to go to the temple. I ran to one of my old disciples. Well, he's still my disciple, but he doesn't go to the temple anymore. I almost hit him in the car, yes. Sáng nay tôi lái xe từ trong nhà ra thì tới chùa. Thì trên nhà tôi có cái người học trò của tôi đó, người đệ tử của tôi ở gần nhà thì đi ngang gặp ổng. He was riding a bike, which is new. I didn't realize he had a bike. It's like those it's not even a mountain bike, okay? I think nowadays people when they ride a bike, they ride a mountain bike because that's fashionable. He rides a Schwinn or something like that. But I saw him, and we recognized each other. I was like this. I kept going. And why is that? Because I see him regressing. Tôi đi ngang xong tôi gặp hai người đi ngang đi lái xe ra thì ông đạp xe đạp đi ngang thì gặp nhau tôi khua tay như vậy, tôi không thèm nhìn ông nữa. Thì tại sao tôi làm như vậy? Tại tôi thấy ông này đang bị thụt lùi. He's a child person too. He's regressing. I told him he regressed. And he told me he still listens to the lectures. So I hope he gets this. It is so difficult because the reason I bring him up is because he's a typical example of the people, worldly people who fail miserably because of the worldly habits. Cái lý do mà quý vị mà không liễu được sinh tử, không đắc được giải thoát vì cái tập khí thế tục của quý vị nó nặng quá đi, gỡ không được. Remember, if you spend your entire lifetime pursuing worldly stuff like John, how can you expect to obtain liberation? This is all you programmed to do your entire life. Quý vị để cuộc đời quý vị cống hiến cuộc đời quý vị để mà theo đuổi cái chuyện thế sự thì làm sao mà thoát được cái thế giới này? Cái tâm mình nó như vậy, tâm mình đâu có muốn thoát đâu. Tâm mình phải thoát được. Muốn thoát được là phải cái tâm mình nhất định phải thoát với bất cứ giá nào mới hy vọng được. I tell you a secret of how you transcend this world. You must be willing to pay any price to transcend it. Any price. I'm serious. Any price. Give up any price. Including your wife, your children, your two sons, your... right away. Yeah. That's all talk. Okay? Mình muốn thoát cái thế gian này, ok? Mình muốn cái kiếp này muốn thoát là quý vị phải sẵn sàng trả cái giá rất là cao. Là bằng cái nào? Bất cứ cái giá nào cũng sẵn sàng trả hết. Trả, bỏ vợ, bỏ con, bỏ nhà, bỏ cửa, bỏ xe, bỏ tiền, bỏ bạc, bỏ hết tất cả. Cái tâm quý vị mới giải thoát được. I'm telling you, if you really want to obtain liberation, you should be prepared to give up anything you have. Anything. It's not that easy. Because we spend our lifetime accruing. How can we let go? Cuộc đời mình á, mình bỏ cuộc đời mình á để mình hốt, mình thu thập lại. Nên sao mình bỏ được? I'll tell you an anecdote. Kể cái gì này. I might hit the point home in some of you. There is an emperor, có một cái hoàng đế đó. And he at the point in time, Shakyamuni Buddha was born as his spiritual counselor, the son of his spiritual counselor. Hồi đó ngài Thích Ca Mâu Ni ấy, là sinh vào cái gia đình mà của cái vị Bà La Môn, gọi là Bà La Môn, gọi là cho vua đó, gọi là how do you call the
the priest, family priest for the emperor in Vietnamese. And this guy look at me, these eyes, I mean, this give me this look, this stare, and this is horrible. It's the most horrifying experience. Every time I ask, what is the Vietnamese word for this? And everyone look, hả? Không phải quốc sư, không phải tể tướng. Tể tướng là tể tướng làm quan. Những người này là chỉ lo về cái chuyện mà linh thiêng thôi. Giống như mục sư vậy, mục sư của vua vậy đó. Mục sư của bên đạo Phật là gọi là gì? Anyway, thì cái Đức Phật Thích Ca mới sinh vào làm người con trai của cái vụ mà mình gọi linh mục đây. Xin lỗi, I apologize to the Vietnamese Catholics because I'm going to use their title, okay? Because I don't know anything else. I'm as Catholic as when I need to. Cứ gọi như linh mục đi, linh mục của vua, linh mục riêng của vua. Thành ra sinh vào làm con trai đó. Thành khi mà cậu Đức Phật Thích Ca mà trưởng thành đó, thì được nối ngôi, được làm tiếp, được phong làm linh mục cho hoàng đế tiếp. So when Shakyamuni Buddha came of age, he received training and he came of age. He took the place of his father and acted as a spiritual counselor to the emperor. Okay, a young man, the chaplain, the chaplain. Thank you. What's chaplain in Vietnamese? Okay, chaplain. Okay. Now, so this is a young man, which is a big honor. Think about it. This is a young man, and yet he's a chaplain to the emperor. Phải nhớ cái địa vị rất là cao. Tại vì cái thời xưa, cái vị mà mấy vị linh mục đó, mấy chaplain đó là họ coi như là còn cao vai vế, rồi còn cao như là hoàng tộc, hơn hoàng tộc một tí nữa. Quan trọng như vậy. Được kính trọng, được ngay hoàng tộc kính trọng, được làm chaplain. Do the Vietnamese dictionary chaplain, what that is. And at a very young age, you see how competent this guy is. I mean, how well regarded he is. Biết cái vị hoàng đế mà tôn trọng cái cậu trẻ, cái vẻ vị linh mục trẻ như vậy đến chừng nào đó. And so the emperor really cherishes this young chaplain. Tại vì hoàng đế rất là sùng ái cái vị linh mục trẻ này. Okay? And it turns out this young chaplain, which is a former incarnation of Shakyamuni Buddha, thiệt ra cái vị linh mục trẻ này mà trước đó là một cái hóa thân của trước là một cái ứng thân của ngài trước là ngài Thích Ca Mâu Ni đó, gặp được cái vương phi của hoàng đế. He met with the emperor's number one concubine, his favorite concubine. He fell in love with her, madly in love with her. Cái ông vị linh mục trẻ này á, gặp được cung phi mà sủng ái nhất của hoàng đế thì mê tít thò lò. And guess what happened? Cái chuyện gì xảy ra? Jimmy, what do you think the emperor did? What would you do if you were the emperor? This is emperor's property, right? You have never been an emperor, have you? Shucks. Thì tôi hỏi rồi, bây giờ cái người hoàng đế làm, nếu quý vị là hoàng đế thì quý vị sẽ làm cái gì? Người nói là lôi đầu nó ra chém cái phụp. Của hoàng đế mà sao mà lộn xộn như được? Có trật tự tôn ti chứ. I mean, this is the emperor's property. How dare you, right? How dare you look long enough for her to fall in love with her? Are you crazy? Đúng không? Muốn mà mê cái cô này là phải nhìn cô lâu lắm mới mê được, đúng không? Phải liếc mà mê được đâu. Thằng nhỏ nó hoang, dám nhìn một cách kỹ là như vậy. This is emperor property. You're not supposed to take that close of a look. No, that's not what the emperor did. Vì hoàng đế là rất là phi thường. Biết hoàng đế làm gì không?
Hồi đấy kêu nó vào. The emperor called in the young chaplain and say, my subordinates tell me that you're madly in love with my concubine, my favorite concubine. Hoàng đế nói là mấy thuộc hạ của Trẫm á, nói rằng là ông á là mê vương phi của tôi, có phải không? What would you say if you were the Brahmin, the young Brahmin, Jimmy? Now, let me see if you know the Brahmin's role. Vậy tôi hỏi cái ông linh mục ông trả lời sao bây giờ? All you men out there who ever love a woman so madly in love, this emperor here is madly in love. He's known to be madly in love with his number one concubine. Those of you there who are madly in love, are very are attached to your wife at some point in time. You know what I'm talking about. Anyone who dares look at her, watch out. Yeah? Nhớ không? Mấy vị phụ nữ không biết cái tâm trạng người đàn ông. Khi người đàn ông mà thương người đàn bà, thương một cách điên cuồng dễ sợ lắm. Ai mà dám nhìn người đàn bà, người mình yêu thương một cái nào điên tiết luôn được. Không có dễ đâu. Người đàn ông chúng tôi tội nghiệp như vậy đó. I'm trying to score points with the female for a change. I told them that for us men, we have this weakness. When we're in love, we are like prisoners of our love. We go crazy if other men or other people show interest, express interest towards our object of love. Of course, they have no clue what it feels like. Okay, so the emperor, so you understand the feeling. I mean, we're talking about two people who are madly in love with the same woman. Not a good situation. And one of them is your boss. Cái chuyện éo le lắm. Tại hai người đàn ông đều mê tít tò lò cùng một người đàn bà. Mà một cái người đàn ông đó là làm sếp cái người kia. Tình hình nó gay cấn dễ sợ. So what did the young Brahmin say? He said, yes, I'm in love with your concubine. cái người linh mục này thẳng thắn như sợ, nói là dạ đúng, tao bề hai con mê tít vương phi, con rất mê vương phi. She is such a woman. Nói là bà phi thường quá đi. And that's what saved his life. It takes a truthful person who's willing to admit that you can appreciate an extraordinary being. Remember, wait, remember. John, hold your horses. Okay, wait. Remember, this emperor here really loves the chaplain. Really have the young chaplain in such high regards. He's more or less his teacher, his spiritual advisor. So he knows a lot more. And yet this guy here can appreciate what the emperor feels is one of his prized assets that he has. It's not the empire. It's not the gold. It's not the horses. It's this concubine, okay? So the young chaplain can appreciate. John, you're so possessive. You're no fun. You don't have a sense of beauty. Beauty is supposed to be appreciated. Yeah, I'm going to tell yours later. Yes, go ahead, tell yours. Let me translate in Vietnamese because I don't want the Vietnamese to miss the crowd. Cái vị phải hiểu cái chuyện nó éo le mà chuyện nó hay sao? Tại vì như vậy này, cái vị vua này á không có tham tiền, không có tham vàng, không có tham đất, không tham, mà chỉ mê một cái người đàn bà thôi. Mà cái trong cùng một lúc cái người thầy của mình á, người thầy linh thiêng của mình á,
cũng mê một người đàn bà. Có nghĩa là nói là trời ơi, bệ hạ thích cái người cùng những người là phi thường. Tôi hiểu tại sao bệ hạ thích được. Tôi cũng thích bả luôn nữa. Vì vậy mới thoát mạng. Chứ nó láo là chết. Remember, if the young captain had said, no, I'm not in love with your wife, he would have lost his head. Right? Because he's trying to fool the emperor. Okay. Go ahead, Randy. The story is told to me by my martial arts teacher. Uh-huh. He said in China there was an emperor. He had, and he was advised by his general to train his concubines to protect him because the elite guard, weren't trustworthy. And then the emperor said, no, I have several hundred concubines, but they're not going to learn how to fight. They just giggle and typical like concubines do. He said, no, I can train them. And he says, and the emperor said, no, it's impossible for you to train them. Train the concubines or? Concubines to protect him in case of insurrection. Right. So anyway, his general said, no, I can train him. I promise you I can train him. and he looked at him, and all they would do is giggle, and they said, no way they're going to learn martial arts. Uh-huh. So he says, okay, which one's your favorite concubine? And he said, this one. And then what's the next favorite? This one. And then this one. So he picked out 5 of his favorite concubines. Uh-huh. And then the general came, okay, step forward. They stepped forward. They were giggling and laughing and like that kind of stuff. Mm-hmm. He said, okay, I'm going to teach you martial arts. And they start giggling. Okay, if you don't learn the martial arts, you're going to die. Mm-hmm. And so The emperor said or the general said? the general said that. Uh-huh. Okay. The emperor was flabbergasted. You're going to kill my favorite top 5. Yeah, it's top 5. Yeah. So he called the executioner Mm-hmm. and took number 1, chopped off her head right there in front of the emperor and all the other 100 concubines. And then number 2, okay, you're going to learn, and she's like just scared, and then chopped off her head. Uh-huh. After 5 heads grew, the remaining 95 or 100 concubines became excellent martial artists. That's what he told me. That was the true story in Chinese. That's what they did. Just chop off the head. Okay, and the emperor, his face turned red and said, "That's my favorite concubine." Okay, what's your next favorite one? That one. And he went, so that's what he did. And he trained them all, and they ended up to be really protecting him. So that reminded me of the story. That's a cool story. That's a cool story. Let me translate the Vietnamese. Ông này ông nhớ cái chuyện mà cái người thầy dạy võ ông kể lại. Ông nói bên Tàu có một cái hoàng đế đó, rồi có nhiều cung phi đó. Thì mới sợ là bị ám sát. Thành mới cái vì đại tướng mới nói là bẩm bệ hạ để thần huấn luyện cho mấy cung phi này họ thành cận bề cho bệ hạ. Tại họ gần bệ hạ nhất, thành làm gần bề là tốt nhất. Thành ra vua mới kêu mấy cung phi nó ra, kêu cả trăm cung phi ra để ra mặt đại tướng. Thì trăm cung phi ra gặp đại tướng cười khúc khích như mấy cô mà xinh nhỏ trẻ chuyên môn nói tức mà thấy con trai cười khúc khích. Đàn ông cười khúc khích. Cái đại tướng này mấy cái cô mà như vậy mà cái cười khúc khích làm sao mà học võ được. Thành ra ông mới bày một cái kế, nói là bệ hạ có muốn thần huấn luyện cho mấy người này thiệt sự không? Nói muốn chứ. Bệ hạ sẵn sàng cho phép thần huấn luyện theo kiểu của thần không? See, I added a little bit I added spice because there's a logic behind it. So the general has to set up the emperor first. So I said, the general said, Your Highness, are you really willing? You really want me to train these girls? Okay. He said, of course I want you. It's my life we're talking about here. Say, at any price, you willing to, you allow me to do it my way? I said, sure, you go. That's one. That's okay. So I added that part. I don't know the martial arts teacher added that, but it's the Vietnamese version of the Chinese story. Đây, tôi thêm mắm thêm muối một tí. Thành ra ông vua hoàng đế đồng ý một cái rồi thì ông đại tướng mới hỏi vua, thưa bệ hạ, 5 cái người cung phi mà bệ hạ thích nhất là ai? Ông nói cái cô này thích nhất này, cô thứ nhì tôi thích như này, cô thứ ba thứ tư này, thứ tư là 5 người.
Cái tể tướng mới gọi kêu cung phi mà cái ông đại tướng mới kêu cung phi mà thứ nhất của hoàng đế đó. Sao? Cô chịu học võ không? Ông cười, cô cung phi cười khúc khích. Thì ông đại tướng nói chặt nó đi. Lính xách ra chém phúc, chặt cái đầu cái phúc, giết cái cô cung phi đó. Kêu cô cung phi tới nhà này nhì ra. Sao cũng muốn học võ? Cô cái mặt trắng bệch, sợ run lẩy bẩy. Tể tướng đấy, giết nó đi, chặt cái phúc. Rốt cuộc người thứ ba, thứ tư ngày cũng run, càng ngày nó càng run lẩy bẩy. 5 người đầu tiên chặt hết, người thứ ba, thứ tư thì nó được chặt hết. Okay. Rồi sau đó cái 95 người cung phi còn lại nó học võ rất là giỏi. Sợ. Anyway, continuing my story. Where was I in my story? Oh, anyway, so the young chaplain said, "Yes, I'm in love with your favorite concubine." Thầy nhớ lại cái chuyện tôi, tiếp rồi có chuyện của tôi. Cái người linh mục trẻ đó mới nói là dạ đúng rồi, thưa bệ hạ, thần mê cung vương phi đó. You know what the emperor said? The emperor said, "You can have her. I tell you what. I let you have her for 7 days. Then you return her to me." Người biết hoàng đế nói sao? Hoàng đế là dân chơi dễ sợ. Nói này, nè, trẫm cho khanh ở với vương phi của trẫm 7 ngày. Xong rồi trả lại cho trẫm. This is an extraordinary emperor, think about it. Cái người hoàng đế là phí thương. Quý vị đồng ý không? I don't know that many men who's willing to share their love woman, the woman they met in love with another man. Yes. Go ahead and use the microphone because that's a new rule. Why the chaplain like girls? He's a religious person. What is doing? Good question. Cái câu hỏi là tại sao cái người Bà La Môn đó, người linh mục đó lại mê đàn bà. Back then the Brahmins can have family. Hồi đó không có Phật giáo, hồi đó chỉ có đạo Bà La Môn thôi. Người Bà La Môn có quyền có vợ có con, có bồ có bịch. Okay? All right. So the young chaplain is so happy. So he grabbed the concubine and left immediately. He said, "Thank you, goodbye." cái người linh mục đó lập tức chụp cái cô vương phi, cầm kéo tay lôi chạy, tức nói cảm ơn bệ hạ, con gặp bệ hạ sao? Tại 7 ngày, I only have 7 days. Time is of the essence. Còn có 7 ngày đâu có phí thì giờ được. Hả? Bác Tân Ngư không đồng ý. Nó ly kỳ, bác phải nghe, bác phải hiểu. Cái tình thương, cái lòng yêu thương của cái người Ba La Môn này nó nóng bỏng như vậy đó. Thành ra sau ở với cái người vương phi, bà vương phi mê cái ông linh mục này. Ông thương mình quá đi, còn hoàng đế thương mình nữa. Jin Xiang disapproved. He said, "You men are so terrible." I explained to her, "You don't understand the psychology behind this. This story, every single step of the way has its reasons. Remember, this young chaplain is so madly in love with a woman. So he grabbed her and ran away with her. And this woman here, okay, who never met anyone who is so crazily in love with her, that she can't help but fall in love with this young man. She fell in love with him." Chuyện mới khổ vậy đó. Cái người phương khi này còn trẻ,
thấy cái con trai còn trẻ, còn sung sức mà mê mình như vậy, mê ông này ngay lập tức, thương ông này. And vì vậy mà sau 7 ngày hai người dắt tay nhau chạy, bỏ chạy, không trở về hoàng đế. So after 7 days, they ran away. Both of the concubine and the young chaplain ran away from the empire, from the emperor. And that is love. Cái đó là cái tình thương nồng nhiệt. Hai người thương nhau, dắt nhau, họ bỏ hết tất cả chạy đi để mà sống với nhau thôi. They ran away just to live, to be together. Ever experienced love like that? Có bao giờ được yêu như vậy chứ? Janice? No. Okay. So they ran away. The emperor found out. And you can imagine how devastated the emperor was. Quý vị tưởng tượng cho coi. Hả? Not happy and camper. Cái vị hoàng đế khám phá ra cung phi mình sủng ái. Cái người mà linh mục của mình tôn kính như vậy, mình thương nuông chiều như vậy, cũng cuối cùng cũng phản bội mình luôn. Remember, not only did he lose his love, he was betrayed by his own love and then by his own spiritual leader, their own chaplain. It's a horrible thing to happen to you. Khổ sở dễ sợ, đau đớn không thể tưởng được. Okay? And so he didn't feel like doing anything anymore. He just became so depressed. Chán đời quá đi, không sống nữa, không muốn làm gì hết. He's so depressed. Okay? Lost everything. It's most important to him. Most important thing to him. And betrayed by the most trusted person on this earth. Vừa mất cái người mình yêu thương nhất, vừa bị cái người mình tin cậy nhất phản bội mình luôn nữa. And so his advisors got worried. Mấy cái vị quan trong triều mới lo âu. So they need to devise a way to help the emperor recover. Thành họ phải nghĩ một cái phương pháp, một cách để mà giúp vị hoàng đế hồi phục lại cái tinh thần. So they organize a fair, and they have magicians, they have performers, including a magician. Họ tổ chức một cái hội vui chơi, thì có người nhảy đầm, ca hát này nọ, có mấy người làm ảo thuật này nọ, and they are performers, and they got a performer to take a sword and swallow it. Take a sword into its mouth and stick it down. Okay. Thành ra kiếm một cái người biểu diễn đó, họ lấy cái kiếm rất là bén, để kiếm nó thọc vào miệng, xong thọc xuống người. Okay. And it was fascinating because that's the first thing the emperor ever saw. Extremely sharp blade. Okay. Sharp sword going down, swallowing a sharp sword. Lần đầu tiên thấy một người cầm kiếm mà cực kỳ bén mà nuốt cái kiếm nó xuống. Nhà vua cũng thấy cũng lạ, bắt đầu tò mò. He piqued the emperor's interest, and he watched with great amusement, amazement. So the prime minister then told the emperor, "Impressive, huh, Your Highness?" Đệ tử nói, bệ hạ thấy hay có bệ hạ, ha. Vua nói, yeah, rất là hay. The emperor said, "This is a rather difficult deed." Thì nhà vua mới nói cái tể tướng là cái nuốt được cái lưỡi kiếm mà bén như vậy không phải là dễ. Okay. Thì nhà vua mới bật lòng hiếu kỳ, mới hỏi có cái gì mà khó hơn cái chuyện này không? So the emperor then became curious and asked his prime minister, "Is there anything more difficult than this?"
So the prime minister said, I don't know. Let's ask your new spiritual advisor. Thành không biết. Thầy tướng không biết, thành phải thỉnh cái vị mà linh mục mới hỏi ý kiến là sao. The spiritual advisor said, cái người linh mục mới mới nói là nuốt cái kiếm còn dễ. The new chaplain said, swallowing the sword is easy. Giving up something you cherish most in this world is more difficult. Thành người linh mục mới mới nói rằng là nuốt kiếm còn dễ, còn mình có thể mình có thể bố thí cái mà mình yêu thích nhất á, trong cái thế gian này nó khó hơn nhiều. Dharma said, that makes sense. That's me. Not bad. Thằng hoàng đế mới thức tỉnh. Đúng là tôi đã làm chuyện đó được. And then he got a second thought. I said, is there anything more difficult than giving up someone you cherish most in this world? Okay. Ông hoàng đế mới bắt đầu suy nghĩ, mới hỏi là có gì còn khó hơn như vậy nữa không? Có gì khó hơn là cho cái mà mình bố thí, mình có mà cái mình thích nhất không? The prime minister, the chaplain said, of course there is. Cái vị linh mục mới đương nhiên có chuyện hơn nữa, có đương nhiên được. Hoàng đế là cái gì vậy? The emperor said, what is it? Huh? What is it? Two of them instead of one. Yeah, get a new one and give her away. Not bad. That's pretty smart. Có người nói là kiếm vị cung phi khác, rồi xong rồi cho vị cung phi đó, tức là mình cho 2 lần luôn. No, the young chaplain, the new chaplain said. Quý vị linh mục nơi nói là what's even more difficult to give away something you cherish most in this world. Okay. Vị linh mục mới trả lời, cái khó hơn cái việc mà mình bố thí cái mình yêu thích nhất trong cái thế gian này, nó còn dễ hơn là if you give away the most cherished thing on this world and you have no regrets. Khó hơn nữa là cho bố thí cái mà mình yêu quý nhất trong cái cuộc đời này mà không có luyến tiếc. That's liberation. Đó là giải thoát. Đâu có dễ đâu, cực kỳ khó. It's not that easy, is it? That's why it's called liberation. You liberate yourself from the most cherished thing you have on this earth without any regrets. Cái ý nghĩa câu chuyện là vậy đó. Quý vị muốn giải thoát là phải sẵn sàng bố thí cái mà mình yêu quý nhất trong cái thế gian này mà hoàn toàn không có luyến tiếc. Đâu có ai làm được đâu. Anyone can do that? Raise your hands. Huh? Janice, can you do it? Anyone? See? This is what Pureland is for you. Forget about Chan. Now they're going to criticize me that I criticize Chan. Bây giờ quý vị thấy không? Bây giờ quý vị phải tu tịnh độ, không được tu thiền. Bây giờ có người sẽ nói là tôi là đi chửi pháp môn thiền nữa, thiền tông nữa. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? All right. So you make a vow. You really believe in the Pureland Dharma door. You should make a vow for rebirth, and you'll be born there. Thành quý vị muốn tin, thực sự mà tin về cái vãng sanh nên lập cái nguyện đi, để trong tương lai sẽ được vãng sanh.
Đó là tổ sư đã nói như vậy. This is what Dụng Miễn Trảm Sư said. He says that if you really want to obtain rebirth, make a vow now. Okay? Don't wait until I'm done with the lecture. Right now, at this very moment, if you hear of this, make a vow. I vow to be born to Western Bliss Pureland. Raise your hand. See? She obstruction. See obstruction? What are you waiting for? Make the vow. That's what he says. Make a vow, you'll be born. And what's finally, no cultivation, no birth. Cuối cùng, cái phần cuối cùng là không tu mà không có sanh được. Có nghĩa là sao? What does it mean? Yes. No birth in Pure Land? Or is it no birth? No rebirth. No birth to the Pure Land, yes. Không sinh, không vãng sanh được. Có nghĩa là sao? What does it mean? What does it mean cultivation? Không tu nghĩa là sao? Cultivation is a very vague term. Cái tu này á, là cái chữ tu là chữ nó mơ hồ dễ sợ lắm. I don't know what the patriarchs means. Nói thiệt cái đọc cái này mình không biết cái ý của ngài tổ sư là gì. I don't know. I really don't know. I must confess to you. I don't know what he means by cultivate here. What do you think? What cultivation do we need to make before we obtain rebirth? Yeah. But what about the people who don't hold precepts? We heard rebirth stories of people who never hold precepts. They still obtain rebirth. There are people who slander the Buddha Dharma, who are drug users and the atheists, and they certainly do not think much of Buddhism, and yet they obtain rebirth, like Ryan's friend. He was sent there. He didn't really attain it. But he obtained rebirth. He got there. He didn't cultivate. He didn't cultivate. This is my confusion. I don't understand why no cultivation, no birth. He didn't cultivate. He obtained rebirth. He cultivated for him. Ah. Very good. Someone has to cultivate to have rebirth. So you don't cultivate, find someone who cultivates. Tại sao nói không tu mà thì không sanh được? Tại vì cái trường hợp mà chùa mình có gửi một người mà người ta không hoàn toàn không tin tưởng Phật giáo, đừng nói chuyện Phật giáo, bất cứ tôn giáo nào họ cũng không tin tưởng nữa. Cái cậu trẻ nó còn physica nữa, ok? Rồi chết, rồi xong tới chùa mình, rồi xong mình gửi họ đi Tây Phương Cực Lạc được. Đâu có tu vẫn sinh được. Tại sao kỳ dữ vậy? Họ không tu thì mình phải tu. Mình không tu thì kiếm người tu. Ok? Any question? Ai thắc mắc gì không? This Dụng Miễn Trảm Sư is very famous. Cái ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư này, Dụng Miễn Trảm Sư, Dụng Miễn Sô Trảm Sư này. Vĩnh Minh Thọ thiền sư này rất là nổi tiếng, tại vì ngài là một cái hóa thân của ngài A Di Đà Phật. He's very famous because he turns out to be a transformation body of Amitabha Buddha. His teaching is so advanced. Những cái lời ngài dạy nó thâm sâu không thể tưởng được. Ngài là hóa thân của A Di Đà Phật. Yeah. This is Amitabha Buddha's transformation body. And his teachings, in the Chinese canon, there are 3 books this thick that he left behind. It's all about chant. And I read half of a page. I couldn't take it.
several years ago, like 6-7 years ago, I read half of a page. I couldn't take it. No translation. Only in Chinese. No one dares translate it. Why not? It's too advanced, too difficult to understand. You need the jargon, which we don't have, and then you need to understand what he means. It's very difficult. Huh? And no one really can understand his level. Because this is the Buddha's teaching. I tell you, I can't understand it. I just told you. I hope in half a page, and I couldn't take it. Now I can read maybe one page. So it's quite a ways to go. No, seriously, his teaching is so like the Amitabha Sutra. Okay, is the basis for his teaching. So unless you understand the Amitabha Sutra, you cannot understand this part, as far as I'm concerned. Very, very, very difficult. Anyway, cái trình độ của ngài Vịnh Minh Thọ rất là cao, tại vì đó là ngài A Di Đà Phật, có 3 cuốn sách ngài lưu lại đó, dạy về thiền. Thì đọc khó hiểu quá, quá khó hiểu đây. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Na位法师是永嘉。哦，那个是永嘉。呀，永嘉法师不是永明寿，永明寿是永嘉法师，对，永嘉，对，正道哥，对，对。Master. Yeah. On the word, my auntie is talking about, is that supposed to be 往生者还是助生者 on the second to last line? 助生者。It's supposed to be 助. Yeah. Okay. You get there. Doesn't matter. 往生 is a new term. 助 is what he used back then. His original words. 往生 is what we use right nowadays. Okay, anything else? Có câu hỏi là there's a question, is this Dùng Minh and she confused the question, this Dùng Minh Chan master with someone else. Dùng Chia is another famous master as well, who wrote the Song of Enlightenment. His name is Dùng Chia. Okay, I am Dùng Hoa. By the way, in the same breath, I'm Dùng Hoa. This is Dùng Minh. Okay. Next slide. 367. All the residents of the Pureland can attain Buddhahood in one lifetime. Cái quan trọng của cái tịnh độ của ngài Cài A Di Đà Phật là tất cả những cái người mà sinh tới đó trong cuộc đời sẽ thành Phật. And this is confirmed. This is not a hearsay, but it's confirmed in the Avatamsaka Sutra in chapter 39, entering the Dharma realm. Cái này không phải là nói vu vơ đâu, cái này thiệt là cái đại kinh Hoa Nghiêm đó, trong cái chương 39 đó, cái phẩm 39 đó đã nói, đã chứng minh như vậy. In that chapter, the good wealth Bodhisattva met with Manjushri to learn the basic wisdom. Trong cái phẩm đó thì ngài Thiện Tài Bồ Tát đó, gặp người thầy đầu tiên hết đó, là ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát để học về cái căn bản trí. And then he visited, and then he was sent to referred to the next 32 good known advisors to learn separate wisdom. Rồi sau mới được gửi tới gặp 52 vị thiện tri thức tiếp theo đó để học về cái sai biệt trí.
Okay. And the very last one, rồi cái vị thiện tri thức thứ 54 is university worthy Bodhisattva. There's a typo here. Rồi cái vị thiện tri thức cuối cùng đó là ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, ngài Phổ Hiền Bồ Tát. Thì ngài mới nói, ngài mới khuyên Thiện Tài Bồ Tát rằng là phải đi tới Tây Phương Cực Lạc để mà viên mãn tất cả những cái nhân để thành Phật trong một cuộc đời, trong một kiếp thôi. Có nghĩa rằng ngài Phổ Hiền Bồ Tát chứng nhận rằng nếu như chúng ta tới được Tây Phương Cực Lạc thì chúng ta có cái cơ hội để mà có thể thành thục hết tất cả những chủng tử để mà thành Phật trong một kiếp thôi. In other words, Universal Worthy Bodhisattva reiterated, confirmed that if we go to the Pureland, in one lifetime, we're able to accomplish all those seats of Buddhahood and bring them to completion, to successful completion, accomplishment. Okay? And that is what we call security. Cái đó gọi là cái sự an toàn đó. Tại vì nếu cái vị mà chưa thành Phật đó, là cái vị chưa biết cái sự thật, chưa có thật sự có sự an toàn. Until you become a Buddha, there's really no real safe place for us. No real safe place. Okay? Yes. It's not really true that you accomplish Buddha in one lifetime, though, is it? Because if you're sent back here as a Bodhisattva, to be reborn here and do things here, that's a different life. Who sends you back to here? Amitabha. Why would he send you back here? Well, Master Shenwa came back here, didn't he, before he became a Buddha? He's not a Buddha. But he came back here from the Pureland, didn't he? Most likely, I can't speak for him, but my guess is yes. You said before you did, and I guess I think it's It's probably true. only my guess. I can't categorically affirm that he came from the Western Bliss Field. I say my guess is that. Okay. Because his state is higher than mine, so how can I possibly confirm anything? Okay. But so what is your point? Why is it? Well, if you don't stay there, then you have different lives, so you're sent out. But that's because of choice, of personal choice. You think? Okay. Because what happens is this. Okay, this is a good point. Hôm nay ông nói là tại sao Đức thầy nói là ngài tiến hóa là từ Tây Phương Cực Lạc tới. Tôi nói ông nói đừng nói tầm bậy tầm bạ vậy cũng được, người ta nghe người ta còn chửi tôi nữa. Tôi sao tôi biết cái cảnh giới của ông thầy tôi được, ông thầy tôi sao tôi biết cái cảnh giới được. Tôi chỉ nói là đối với cá nhân tôi đoán là ngài tiến hóa từ Tây Phương Cực Lạc tới. Thì ông nói nếu như ngài tiến hóa mà được A Di Đà Phật phái từ Tây Phương Cực Lạc tới đây thì làm sao mà thành Phật được trong một kiếp được, đúng không? Tại về tới đây sao mà làm kiếp được? Thì tôi mới trả lời cái đó là tại vì cái sự lựa chọn của ngài muốn trở về đây trước khi mình thành Phật. It's a personal choice. He chose to come back here before he became a Buddha. Okay. Why would you want to come back here? Tại sao quý vị muốn trở lại đây làm cái gì? Huh? Why would you want to come back here? You might have multitudes of debts that you want to repay, and you don't want to wait. And if he was a teacher before, he may have a lot of students that are here that need help. There's plenty of good reasons. Very good. Tại sao muốn trở lại đây trước khi mình thành Phật? Several reasons, many reasons. Number one, okay, is really not debt, but is compassion. Lý do thứ nhất
ông nói là mình nợ người ta, mình tới mình trả nợ người ta. Tôi nói không có đâu, không phải là trả nợ đâu, mà mình vì cái lòng từ bi. Okay? Vì lòng từ bi. Because, for example, I cannot speak for sure. I cannot say for sure. But for example, this morning we talked about Chin Xiang's husband, a very good man who obtained rebirth to the Pureland already, even though his grade is not that high. Okay? But he obtained rebirth. Như hồi sáng nói của người chồng của bác đó, là đã đắc được vãng sanh rồi. Cái phẩm vị nó hơi thấp một tí, không được cao lắm. Okay? My gut feeling is that he chose to come back. He didn't have to come back because I don't feel that he received external help. I don't feel that's the case. Okay? Tại tôi tin như vậy này, tôi nghĩ như vậy này. Tại vì tôi không nghĩ rằng là bác trai đó, chồng của bác Thân Hương đó, vị hôn phu của bác Thân Hương đó, là trở về đây được vãng sanh tại nhờ Thầy giúp. Tôi không tin như vậy. Ông có phước rồi. Ok. Tôi tin rằng bởi bữa nào muốn 2 năm nữa đi Việt Nam tôi phải tới gặp cái chùa để tôi coi cái chùa ra sao đó. Tại vì tôi không tin là họ giúp được. Ok. Tôi nghĩ rằng là bác trai bác về đây để bác có một cái việc làm là lo cho gia đình bác, bạn bè bác, khuyên họ niệm Phật, khuyên họ tìm vãng sanh. Thấy không? Cuộc đời ông chỉ lo bạn bè, lo gia đình, lo cha mẹ thôi, không có gì quan trọng hơn nữa, phải không? Đâu có thèm đi làm tiền, đâu có thèm đi danh vọng, đâu làm mấy. See, the reason I say it because the way she told about her husband's story is that this man's life is very special. Instead of like John going for a degree, going to try to make money and excel at his worldly skills, this man here only cares to spend time with his family and his friends, and he cared with them for them so much. After he left, he died. He came back for a year to visit them and encourage them. He said, "Hey, you should be reciting Buddha's name. You should do this. You should do that." And he cares about his family, for for a year, for a visit, constantly. So he's very attached to them. Okay, instead of pursuing, trying to make money or so he never seemed to care for anything but that, the family. That seems to be the most important. Okay, so this is a very special case where we don't recommend you do that. We recommend you wait until you reach a certain level of cultivation before you come back. Because when you come back like that, you're confused like heck. It's very difficult for you. Okay, but in some cases where, in case your example is that the death concept or that idea of death or compassion is that he cares for these people, and this is a chance for him for them to get together, bring them together, and can advise them to go to rebirth with him. Thành ra một cái phương diện bác cần nghĩ tới là có thể là ông cụ đó, ông trở về đây để ông lo cho gia đình, lo cho con cái, lo bạn bè, lo cha mẹ, để khuyên quý vị nên tìm cách vãng sanh. Ok, tìm cách vãng sanh đi. Okay, what can be more persuasive than tell his family now, the rest of his family members who say we should all, and friends, they should all obtain rebirth so that they can be with him again. Right. Think about it. These guys are very emotional, very very sticky. Emotionally. Nghĩ cho qua. Bây giờ mình có thể thuyết phục bác này, con cái bác, gia đình bác này, nên cố gắng mà tìm cách mà vãng sanh càng sớm càng tốt để mà sum họp lại với ổng ở bển á. He got me confused. In what way did he come back? Well, he just came back. He was born as a man. He chose to come back. They have all kinds of freedom.
When you go to the Pure Land, you say, okay, it's time for me to go back and reborn into the Saha world as a man, as a woman, as a dog, as a cat. So he came back for 1 year. No, he came back. But as soon as you come back like that, all bets are off. Because you're now subject to the old creditors. Right, sure. Mà cái nó là cái lòng từ bi, cái lòng thương yêu ổng, là ông trở về đây như vậy là ông sẽ bị những cái chủ nợ cũ đó nó tới, nó đòi lại, nó tới làm nó quấy mình lại được. Ông ở bên kia thì ông an toàn. When he is back in the Pure Land, he's safe. But he chose taking a risk to help the people he cared for. Did you say he went back to the Pure Land again? He went back to the Pure Land again. He's very lucky. He's like that. Yes, he's very lucky because his grade level is very low. It's not that high. He took a big chance. It's not a sure thing. That I tip my hat to him. I admire that. I would not advise people to do that. Thành ra tôi nói như vậy để cho quý vị thấy là tôi phục cái ông này là thường cái người mà khi mà qua bên kia mà trình độ còn thấp không nên trở lại về đây. Đúng, mình trở lại về đây là mình bị chủ nợ cũ nó tới, nó giày vò cho mình điên với tụi nó, là mình sẽ đòi. There's no guarantee you will can rebirth again if you come back before time. No guarantee. Okay? That's my point. Don't come back until your grade level, you reach a certain level of cultivation where you no longer can fall. Then it's safe to come back. Quý vị khi mà qua được cây phương cực lạc rồi phải đợi khi mà cái trình độ mình, cái phẩm vị nó đủ cao rồi để mình không thể nào bị thối lui nữa thì trở lại được, còn có lý. Okay? That's one. Okay. Number two, lý do thứ nhì. Number two reason. Okay. It is said that in the Pure Land, even though it's very safe to cultivate, but the pace of progress is very, very slow. Lower risk, lower return. You have security in exchange for slow pace of progress. Chuyện thứ lo thứ nhì là bên Tây phương cực lạc là quý vị có sự an toàn. Qua bên kia thì sẽ không bao giờ thối lui nữa. Nhưng đều có sự tiến bộ rất là chậm. Tại vì không có cái sự nguy hiểm thì tiến bộ nó chậm hơn. Yes, John. Time is no longer important. So that means slow can be just as fast. It can be a day and you're reborn as a day can be comparable. No, that's not the case. In fact, when you go to the Pure Land, each grade has a length of time before they progress to the next, and it's measured in kalpas. It's that long. Okay? For example, from the lowest grade to the next grade, it might take like kalpas, like a lot of kalpas. Okay? And that's not even arhatship yet. It's not. Okay? Over here, Shakyamuni Buddha's disciple attained arhatship just like that. It's a lot faster here. You go there, you will become an arhat, but it's going to take some time. Time is no longer important. However, but if in the same amount of time you spend there, you go back here, your accomplishment will be a lot faster. Okay? So this reason, that's why the distinction between Pure Land and Impure Land. You go to the Pure Land, your progress is slower. You go to the Impure Land, it's much harder work, much more dangerous work. But your progress is much faster. You become a Buddha faster. Then you stay in the Pure Land. Well, it's better to stay here than this. You can't fall there here. You can go fast, but
You can fall. You come here, you can fall. You can fall for a woman. That's the problem. This is why we come back here, because of women. I mean, less for us men. Oh yeah, of course. We're not going to translate that into Vietnamese. So the point is, yeah, we come back here because it's much more dangerous work, much higher risk, therefore much higher return. And that's why we advise that people don't come back, not to come back here unless they have some level of threshold where they can do more good than harm. Because at lower level, they come back here, they do cause offenses, create offenses. It's not a good thing. Ta phải nhớ này, nếu trường hợp mình còn thấp, trình độ mình còn thấp, mình trở lại đây, mình sẽ tạo nghiệp. Chuyện đó không phải là chuyện tốt. Chẳng thà mình nên đợi cho trình độ mình cao lên, phẩm vị mình cao lên rồi á, thì mình trở lại đây thì mình làm nhiều tốt hơn là xấu. If your grade level is higher, when you come back here, you do more good than harm. That's the point I need to stress. I'm not so worried about safety, security, and rate of progress. I'm worried about the harm you can do to others. Okay, you safe. They're not. Tại sao tôi lo như vậy? Tại tôi biết là khi mà quý vị tới được vãng sanh rồi, cái quý vị gọi là thượng căn rồi, là quý vị gọi là quá an toàn rồi. Đều khi quý vị tạo nghiệp như vậy, cứ làm người khác đọa, chứ không phải giúp người ta. Get it? Yeah. All right. So when you reach a high level, the real reason they come back, okay, is really dual purpose. They come back because out of compassion, and also because they want the higher risk route. They no longer want to go the slow route. Because why? Thành ra cái người khi mà quý vị cái phẩm vị quý vị cao rồi, trình độ cao rồi, quý vị muốn trở lại cái cõi bất tịnh. Tại vì hai lý do. Thứ nhất là tại vì mình muốn cái lòng từ bi, mình muốn cứu độ chúng sanh, mình không thể nào sung sướng bên kia mà thấy chúng sanh đau khổ. Compassion because you cannot afford, you cannot allow yourself to enjoy the bliss there and seeing living beings suffer, being so miserable here. How could you possibly enjoy your bliss in the voice of bliss Pureland? It's compassion. Is it clear? Yes. And number two is that you no longer want the slower pace. You want a higher pace because you can help more living beings. Over here is more challenge because you have more obstruction, but you can have a lot more living beings. Cái lý do thứ nhì, quý vị trở lại đây á, thì mình có cái gì nguy hiểm nhiều hơn, có nhiều cái sự trở ngại nó lớn hơn nhiều. Nhưng đều mình có cơ hội giúp nhiều chúng sanh hơn nhiều. Ok? Cái tu hành mình như vậy đó. Cái tu hành mình á, tới một trình độ nào đó là cái mục đích tu hành mình là tu để giúp chúng sanh, chứ không phải tu cho mình nữa. You remember why I said when you reach a certain level, that's when you should come back, because what I mean by that is that when you reach a certain level, you begin to understand that the reason you cultivate is to help living beings. You're no longer that concerned about your welfare anymore. So it doesn't matter whether it's impure or pure anymore. Does it make sense? Lúc mà tới quý vị tới cái trình độ mà không còn màng không còn lo tư lợi nữa, lo chỉ muốn lợi cho mình thôi nữa, thì quý vị đâu còn phân biệt giữa cái tịnh với bất tịnh nữa đâu. Okay? Does it help? Yeah. So there probably are some people, some beings that say they go there and don't want to come out and help people, just want to become Buddhists. Right. Just stay there. So it is possible to stay.
Yes, you can stay there. So the answer to your question, you can certainly become a Buddha in one lifetime, and a lot of them choose to do that. Also, a lot of them also choose to come back. As I use an example, I can't confirm it until I go to that temple and see, because my gut feeling is they can't. Yeah. Okay. Why not? Big temples can. It's very privileged. It's a very exclusive club. Make sense to you? It's not that easy to access an exclusive club. It's not that easy. This temple is too big. That's why I need to go see. Okay. All right. Any other question? Yeah. Yeah, there's a Vietnamese typo here. Let me correct it. Thank you. Bữa nào giảng thì Phật bấm chỉ của Hoa Nghiêm thì giảng sao? Okay. The question she asks is what is the difference between basic wisdom and separate wisdom? I said it's these terminologies. I don't care to go into them yet. I apologize, but let's hold up until I have the chance to explain. Excuse me. This sutra, that sutra, the Flower Adornment Sutra. Then we may go into it. This beyond the scope of my original intent. Okay. Chừng nào tới đó mình giảng. Bây giờ mình giảng nhiều quá, mình đi lạc đề tụi mình lại, nó có sâu hơn mình muốn. Yes, John. Excuse me. The beings that stay in the Pure Land and do not leave until they become a Buddha, does that show a lack of A lack of what? a lack of compassion? Not at all. Not at all. The others leave because of compassion. They're forced. Yeah. They have to leave because of compassion, whereas the others stay until they become a Buddha. Yeah. So does that, in a way, show lack of compassion? No, it's a different path. It's a good question, but actually it comes from a discriminating mind. Có người hỏi là những cái người mà ở Tây Phương Cực Lạc cho tới khi mà họ thành Phật đó, họ không chịu đi, có nghĩa là họ thiếu cái tâm từ bi, phải không? Thì tôi nói không có đâu, không phải thiếu tâm từ bi đâu. Cái câu hỏi nó có lý về cái phương diện trí thức thôi, chứ còn nó thiệt ra là cái tâm phân biệt. Here's what truly happens. What happens is that these beings, when they reach a certain level, they accord with conditions. Sometimes conditions are such that it's not ideal for them to leave the Pure Land before they become a Buddha. Because, for example, let's say they become a Buddha, and then they can do much more good than a Bodhisattva. And no damage. Maybe, okay. So a lot of different factors. Usually, these changes occur because of as you respond to the conditions. For example, in the case of Jin Xiang's husband, which I'm just a hypothesis of mine. Okay, I have no proof. I need to be clear about it. My guess is that he came back because he's very attached to these people, to his family, his friends. So this is a chance for him to come back and take a chance and advise them to go to Pure Land. Okay? Because otherwise he has to go to different places. And right now, this lifetime is most appropriate for him to tell them all at once because they got together. Okay? So. And it's not him. Your point earlier was that it's actually Amitabha's advice. If I were a resident of a Western Bliss Pure Land, you think I'd leave the Western Bliss Pure Land without his approval? I go and say, Buddha, Namo Buddha,
should I go or shouldn't I go, right? Here you come and bug me and say, Master, should I buy a car or shouldn't buy a car? Should I get married or shouldn't I get married? And you leave the Pureland, you say, hey, sayonara, Amitabha, I see you later. You're going to do it like that? Hell no. Everything goes to Amitabha. That's my gut feeling. I haven't been there yet, but that's my guess. Okay? Và nói câu hỏi là tại sao họ như vậy, họ thiếu lòng từ bi? Sao đâu có, tôi nghĩ là không có đâu. Tại vì thường khi quý vị tới Tây Phương Cực Lạc rồi thì nhất cử nhất động quý vị cái gì quan trọng đều phải hỏi Ngài A Di Đà Phật hết. Đâu có thể khơi mà nói là vậy thôi, con ngồi hứng để con về để về cõi Ta Bà này, đâu có được. Trước khi đi phải tới nói xin phép Phật đàng hoàng nhé. Phật đồng ý mới đi được nhé. Mới nên đi. Does it make sense? It's Amitabha's planned schemes. He sends people in and out when conditions ripen. So it's his wisdom. So for us to sit here and say, well, how come he's more compassionate and she's not compassionate at all? I say, she's a woman. Amitabha doesn't think like that. Okay? I think like that. Of course. Vicky says, yeah, of course. I know it by now. But that's the whole point. You know, the Buddha's wisdom is unfathomable. We don't know what he's up to. You know, this is the problem with us lower level beings trying to interpret why a person says this, says that. Just confine yourself to your own business. Don't say, how come he says that and he says something else the next day. It's his business. It's not your business. Each day is different. Each person is different. Okay? All right. Thành ra quý vị tâm bớt phân biệt một tí đi, từ lo thân mình đi, đừng có nói là tại sao là lúc thì nói này, lúc nói nọ, tại sao lúc chê, lúc khen, lúc là này nọ. Cái đó là phải mấy cái người nói như vậy là những cái người trình độ rất là thấp mới đi phân bì với người ta. You see? Let me restate for the camera. Those of you still think like that, okay? Your level is very low. That's why you keep on comparing, you know, A with B and C and so on. The people who have wisdom, they don't do that. They look at themselves. Okay? They have no time to do anything else. Cái người mà có trí huệ thì nói lại cho quý vị rõ ràng cho quý vị hiểu. Cái người trình độ thấp chuyên môn cái so sánh phân bì hoài, cái người này giỏi, người kia giỏi, người này đúng, người kia sai. Người này là người này tốt, người này xấu. Cái người mà thiệt sự có trí huệ, họ không bao giờ làm nói cái chuyện đó hết á. Họ chỉ nhìn họ thôi à. Họ không có thời giờ làm gì khác hết á. Is that clear? So when you listen to Dharma, you should listen with the proper ears and say, why is there so much comparison? Why is there so much jealousy? Why is there so much criticism? Okay? It's not your business. Okay? All right. Ai thắc mắc gì không? All right. So next slide, 368. We're doing great today. I've got to my third slide. Ngày hôm nay giảng một cách là rất là lẹ làng tới cái tấm thứ 3 luôn rồi. So again, you hear the wonder of this Pureland and the benefits of countless beings who are cultivating there. You hear of those things. It's not. The sole purpose of that is to affirm, to help strengthen your faith. Cái lý do mà Phật Bồ Tát kể những cái chuyện này là không phải để là đề cao Ngài A Di Đà Phật hoặc đề cao những cái người mà tin tưởng Ngài A Di Đà Phật. Làm cái này để quý vị phát cái lòng tin. This is very important. It looks casual, it's a casual thing, but the important thing about this Dharma door is faith. This is why they spend so much time describing and telling you all these things.
Cái lý do cái pháp môn này quan trọng, pháp môn tịnh độ quan trọng, phần này quan trọng, pháp môn tịnh độ, tại vì họ bỏ rất nhiều thời giờ để diễn tả cái vị cảnh giới Phật tịnh độ rồi này nọ, rồi Phật Bồ Tát, rồi cái tuyệt vời của cái cảnh giới bên kia, là không phải để đề cao Phật, đề cao Bồ Tát, nó hay là mình dở, mà cái này là để mình phát cái lòng tin là có một cái tuyệt vời như vậy được. Tại sao mình bỏ cuộc đời mình đi theo đeo đuổi mấy cái gì mà nó không có gì hết á, còn họ mà cái tuyệt vời mà trước mà bên kia nó như vậy mà ta không theo, qua mới có mà hưởng, phải có lòng tin như vậy. Okay. This faith is the most important ingredient here. The Pureland Dharma door. You must have faith. That is so wonderful there. What are you waiting for? Get there as soon as possible. Cái vì cái lòng tin như vậy, cái vì tin là có thể được như vậy, và nên cố gắng mà tới đó càng sớm càng tốt, đừng có đợi. Ok? Thì muốn như vậy thì có lòng tin rồi thì phát cái nguyện. If you really have that faith, you have to make vows. You have to make that vow. I vow to be reborn there. This is why when we do these assemblies, we always make sure we make a vow at least once. Thành ra mỗi cái pháp hội mà tịnh độ này, quý vị để ý, ít nhất quý vị lập nguyện ít nhất một lần một ngày. You make at least one vow a day. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. 369. There's a question and answer. 269. Có một cái vấn đáp. Someone asked, someone asked the incoming Buddhas, those are equal enlightenment bodhisattvas, meaning that they are waiting to become Buddhas. Câu hỏi là những cái vị mà bổ xứ Bồ Tát. I didn't have the Vietnamese here. I apologize. Xin lỗi quý vị đã không để tiếng Việt ở đây. Bổ xứ Bồ Tát có nhiều lắm. It is said in the sutra, it says that these no good. Okay. These next Buddhas, there are a lot of them, meaning they're waiting to become Buddhas. Okay. And why does this Pureland Sutras only mention one yin and great strength and not the others? Thành ra mới có người thắc mắc hỏi tại sao chỉ đề cao ngài Quan Âm với ngài Thế Chí, tại Thế Chí thôi mà không đề cao những cái vị bổ xứ Bồ Tát khác. So the answer is, to tell you the truth, the universe has countless Buddha lands. And as each Buddha enters nirvana in these infinite number of Buddha lands, they all must have infinite successors. And therefore, these bodhisattvas not only succeed in a Pure Land, in a Western Bliss Pure Land, but also in other lands as well. Thành ra trả lời là những cái trong cái pháp giới này, trong cái vũ trụ này, nó có vô tận cái Phật độ, mà mỗi Phật độ như vậy có một cái vị Phật đang nhập, lúc có một vị Phật nhập diệt như vậy thì có một cái vị phải cần có một cái vị bổ xứ Bồ Tát đang đợi để mà thành Phật sau đó. Thành ra họ không phải những cái vị Bồ Tát ở trong đó họ chỉ đợi làm bổ xứ Phật ở Tây Phương Cực Lạc không đâu, mà họ làm thiệt ra là họ là bổ xứ Bồ Tát cho những cái vô tận Phật độ khác trong cái vũ trụ này. Đừng có tưởng họ chỉ làm Phật ở Tây Phương Cực Lạc đâu. Not think that these equal enlightenment bodhisattvas are waiting to become Buddhas. We can only become Buddhas in the Western Bliss Pure Land. They can become Buddhas in all the Pure Lands.
and all the Buddha lands throughout the universe. Okay? It's not clear the way it's worded in English, isn't it? I have to reword it. Yes, John? I don't understand nirvana. Is it a one-way door? You can go in, but nobody comes out? No, not at all. Nirvana is not even a door. It's a state of mind. Okay? So when the fourth stage arhats of the Hinayana or the Theravada they enter, they can't come back. So that's what you think is a one-way door. Yeah, not necessarily door, but they got lost. That in the state of mind, they got suspended in that state of mind. They cannot budge from it. They got stuck there somehow. Okay, that's why it's very, very dangerous. Whereas the Buddha, even though they're in a state of mind, they can go anywhere. The state of mind of Buddha, the mind of Buddha is everywhere. The mind of the Arhat is, yeah, it's just one spot compared to the mind of Buddha. Tại niết bàn là gì? Tôi nói niết bàn là cái gì? Vô ra nhưng tôi niết bàn là một cái cảnh giới, một cái tâm. Thằng hỏi vậy vô ra sao? Chẳng như người A La Hán tại sao họ bị họ vào cái thế A La Hán niết bàn A La Hán hữu dư thì họ bị kẹt. Tại vì cái tâm họ khi vào đó họ bị chấp trước, thành ra họ bị ứ động lại và thoát ra không được. Còn tâm của Phật cái niết bàn của Phật là cái vũ trụ này, thành không có vô cũng không có ra. The Buddha's nirvana is this Dharma realm. It's no entry, it's no exit. Okay? And number two, the other reason is answer is given is that even with only 2 successors to the Western Bliss Pureland, you cannot even conceive of the end of the tenure. It's just so long down the road. You can't even think of it. Can't conceive of it. Thành cái phần thứ nhì của câu trả lời là mặc dầu có 2 người thôi đó, 2 người để mà bổ xứ Bồ Tát thôi, bổ xứ Phật thôi đó, là mình không thể nào tưởng tượng họ chừng nào họ mới làm xong công việc của họ nữa. Đừng cần nói người thứ ba. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Well, Senator, we can conceive of the end of planet Earth. Yeah. Very easy to conceive of that. Yes. You know? Yeah. So this must be really, really. It's infinite. It's so long. They're virtually infinite, and that's because our attention span is just too short. We can't handle it. Okay, not enough samadhi power. Okay. Mình không tưởng tượng được là nó lâu bao lâu, tại vì cái sức chú tâm mình nó bị hạn chế. Mình chỉ được chú tâm bao lâu thôi, mình đếm được bao lâu xong mình phải ngừng lại, mình phải làm chuyện khác, tiếp tục được. Okay, any other questions? (370) 370. Shariputra, those living beings who hear of this should vow, I wish to be born in that country. And why? Those who thus attain are all superior and good people, all gathered in one place. Shariputra, those who feel good roots, blessings and virtues, cannot be born in that land. 371. 舍利弗，众生闻者，应当发愿，愿胜彼国。所依者何？得与如是，诸上善人聚会一处。舍利弗，不可以少善根福德因缘，得胜彼國。Này xá lợi Phật,
chúng sanh nghe được những điều này phải nên phát nguyện, nguyện sanh về nước kia. Tại sao thế? Vì được ở cùng một chỗ với các bậc thượng thiện nhân. Này xá lợi Phất, không nên cho rằng có ít chút nhân duyên phước đức căn lành mà được sanh về nước kia đâu. 373. So what is faith here? Nói về cái đoạn tín là tín gì? You believe in what? You believe in Amitabha's deep vow power. Tin về nguyện lực thâm sâu của Đức Phật A Di Đà. And this Buddha's power is all his power is contained in his name that has all his merit and virtues. Những cái lực của Phật đó nó ở trong nó có hiện diện ở trong cái hồng danh của ngài, rồi nó chứa đựng hết tất cả những công đức của ngài trong cái tên đó. His name, when you say Amitabha, actually you are saying all his merit and virtues. Mỗi lần quý vị mình niệm Phật, A Di Đà Phật một cái là quý vị đang niệm tất cả cái công đức của ngài. Okay? And if you have deep faith, then you can make the great vow. Cái đại nguyện, cái nguyện quý vị cần lập nó cần lớn chừng nào là tại vì nó dựa trên cái lòng tín, cái thâm sâu quý vị chừng đấy. And this vow power cannot be underestimated. It's really inconceivable because that's how the Western Bliss Pureland was created. Cái nguyện lực á, quý vị không thể nào mà coi thường nó được. Tại cái nguyện lực nó bất khả tư nghị. Tại vì nhờ cái nguyện lực như vậy mà cái cõi Tây phương Cực Lạc mới được thành hình, mới được tạo ra. That's right. And let me remind you, when you make that vow, the Buddha vowed to create a Buddhaland, and that's how it first started. Quý vị phải nhớ, cái cõi Tây phương Cực Lạc nó được tạo ra tại ngài A Di Đà Phật muốn nguyện lập cái nguyện để tạo cái cõi như vậy, nó mới thành hình được. Okay? And the important thing about this particular Pureland Dharma door is you need to help to deepen your faith. And when you unite the faith and the vow, and you can't help but go to Western Bliss Pureland. It's like a compass. And if you lack faith, then no amount of practice can bring on your rebirth. If your faith and your vow are solid, then at the end of your life, you may be able to recite the Buddha's name 10 times in one mind, unconfused, and you can obtain rebirth. You don't need even to recite the Buddha's name now. Okay, so it's due to the solidity of your faith and your vows. Okay. If you lack faith and vows, if you lack faith and vow, even though you have tremendous samadhi power to the point where you can recite the Buddha's name, to the point that the wind can blow and they cannot enter you. The rain can fall and you cannot make you wet. And as if you become a steel wall, no one can budge, can move you, and yet you can't
You have that tremendous power and yet you cannot attain rebirth. Thành ra là nếu quý vị cái có lòng tin thâm sâu với lập nguyện thì đó là cái kim chỉ nam để cho để mà hướng về vãng sanh. Cái quan trọng là vì quý vị phải hiểu cái quan trọng của cái sự lòng tin thâm sâu với là phải lập nguyện, tin phải lập nguyện. Tại vì nếu tin mà lập nguyện thì mặc dầu nhiều khi quý vị chỉ làm như vậy thôi mà không có cái duyên để mà tu, thì nhiều khi lúc mà cuối lúc lâm chung có thể có cơ hội mà niệm Phật được 10 lần với nhất tâm bất loạn, mặc dầu chưa bao giờ niệm. Ok. Ngược lại, nếu như quý vị không có cái lòng tin với là nguyện thâm sâu thì mặc dầu quý vị có thể cái công phu niệm Phật quý vị rất là cao, có thể rất là cao, có thể là cao đến độ mà lúc niệm Phật gió thổi mà thổi không vào được, không lay động được quý vị, dây động quý vị, mưa xuống thì không thể làm quý vị ướt được. Quý vị giống như là một cái bức tường sắt vậy đó, không ai vào được, không ai đi qua được hết. Làm như vậy có cái định lực cao như vậy đi nữa cũng vẫn không được vãng sanh. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So if you can recite, like if you have the samadhi is high in the state that you talk about, that the wind cannot blow through. Right. By that time, you still cannot achieve the Buddha recitation samadhi. You may not be able to. Okay. Câu hỏi là nếu cái trình độ định lực quý vị cao đến độ mà quý vị có thể vào nhập định mà gió thổi không lay động được quý vị, mưa không thể làm quý vị ướt được, quý vị giống như cái tường sắt như vậy, và như vậy vẫn chưa đắc được cái niệm Phật tam muội ấy, tôi nói chưa chắc là đắc được. Okay. Any other questions? Có ý kiến gì khác không? All right. Yes, Vicky. I'm wondering, is this on? In the sincerity of making the vow, does that have an effect on the kind of life you lead while you're still on earth? Please elaborate a little bit. What do you mean by that? What are you worried about? Oh, I'm not worried. I'm wondering about the... What impact are you worried that's going to making a vow is going to have on the rest of your life? That's what you're worried about, right? That's what you want to know. If you make a vow for rebirth now, yeah, how does it affect the rest of your life? Yes, that's what I wonder. How does it affect it? Yeah. It will shorten it. Oh, what the heck? Có người hỏi là nếu như lập nguyện như vậy thì có ảnh hưởng gì đến cuộc đời còn lại của mình? Tôi nói lập nguyện như vậy thì cuộc đời còn lại nó cục hơn tí. Do I look like I'm joking? If you make the vow for rebirth, this is what happens. It improves your quality of life. My personal belief. Sounds good, huh? Yeah. You see, here's the problem I have. Okay. I get you to come to the temple and I ask you to do cultivate. And you say, why? I say, just cultivate. Don't ask. Cultivate. And you say, why? And you say, I just cultivate. Just don't ask, okay? And see, what we do at our temple, John, is we execute. We don't talk. Other people, when they do Pureland, they talk. They say, okay, when you make the vow, this is how wonderful it's going to be. And you recite the Buddha's name, I promise you that the Buddha's light will shine upon you and protect you and give you blessings.
And you obtain wonderful things. You erase your karmas. So they go to great length describing to you how wonderful it is going to be. Cái như vậy này, cái hiểu như vậy này, cái khổ tâm tôi như vậy. Tới chùa này, họ học gì? Không biết học cái gì hết. Vì thầy bắt xếp bằng chân là ngồi niệm Phật thôi, nghe kinh thôi, nghe giảng kinh nghe 2-3 tiếng đồng hồ luôn mà không bao giờ nó xong hết đó. Thầy nói, chuyên môn thầy nói thì còn đi ra lạc vấn đề không à. Ngồi thì bắt ngồi thấy đau chân đau điếng chịu không nổi. Họ hỏi thầy nói đừng có hỏi, chỉ làm thôi, đừng có hỏi, làm đi, đừng có hỏi, đừng có nói nhiều, làm thôi. Đi mấy chỗ khác thì nó nhẹ nhàng khoan thai nhiều. Ta kể trời ơi quý vị biết không, cái Tây Phương Cực Lạc nó đẹp dễ sợ, nó sung sướng không thể tưởng được. Mình qua bên kia đồ ăn nó ngon, mình cái khổ nó không có. Quý vị mà chỉ có cái biết mình niệm Phật á, quý vị biết không, niệm Phật như vậy cái Phật quang nó chiếu cho quý vị, nó cho quý vị phước lành. Quý vị không thể tưởng tượng, cái lời nó không thể bất khả tư nghị được. Họ diễn tả gọi là thao bất tuyệt cái lời của tịnh độ. Họ nói mình làm. Mình cái vị nói như vậy cái vị hưởng rất là ít. Cái vị làm cái vị mới thực sự hưởng được. What I'm telling you is that if you talk about it, you gain very little. Why is that? Tại sao nói lời rất ít? Because talking feeds on your false thinking, feeds on your ego. Tại sao mình ít nói? Chẳng như cô Jasmine, cô vào bật điện, xếp tay lại, nhắm mắt lại. Sướng quá, không cần nói chuyện mấy đứa nhóc. Jasmine's mindset is that when she goes to the Buddha hall, she puts her palms together and meditate, closes her eyes and says, wow, this is so blissful. I don't need to talk to my niece and nephews. I rest my case. You see, you talk about it, you get very little. It's from doing that you get most of the benefits. You get the most benefits from a Pure Land by doing, not by talking. Why not? Because the more you talk, the more it feeds on your false thinking, and the bigger your ego becomes. You say, I know so much more about Pure Land now. I know how wonderful it is. Let me tell you about it. I bet you never heard of this before. Sounds familiar? We don't know anything. We really believe, we do it. We don't talk about it. Talking doesn't give you the benefits. Reciting Buddha's name will give you the benefit. Nghe không? Nói thì càng ngày càng nói thì càng thích. Tại sao vậy? Nói càng nghe thích dễ sợ. Tại vì càng ngày mình càng nghe mình nói trời đất ơi, ngày này mình học nhiều quá. Ngày này tôi tới cái chùa tôi học rất nhiều về cái pháp môn tịnh độ nữa. Tôi cái này chưa có trong sách nào hết đó. Tôi chắc chắn là quý vị không biết cái chuyện đó đâu. Quý vị không để tôi kể cho quý vị nghe. Một người nói sao người kia nói tiếp, nó nói hoài cái cuối cùng cái tịnh độ chỉ là nói với nhau thôi. Còn cái người niệm Phật á, ok, là cái người hưởng mấy cái phước đó. Nên quý vị chọn cái gì? Chọn nói là gì? Quý vị hay là chọn tu? Tôi chọn tu. Okay? All right, that's my bias. I'm biased towards doing, not talking. I leave talking time during lunch. That's when I talk. Tôi chỉ nói chuyện khi mà tôi ăn trưa thôi. Còn phần thời giờ còn lại là mình tu. All right, I'm kidding, of course, making fun. Because people complain our lunch hall is too noisy. People criticize, we're never happy. Too quiet, too loud. Yeah, never mind. Okay, any other questions? All right. 374. Tấm 374. Sutra says, at death time, kinh nói, lúc lâm chung, all our roots disintegrate.
tất cả những cái căn của chúng ta đó, nó đều bị bại hoại hết, bị hư hỏng hết. You experience your own disintegration. Mình đang qua cái giai đoạn mà cái cơ thể nó bị tan rã ra. Okay? At that time, even your retinues, lúc đó dầu có thân quyến thuộc quý vị, whether you have a lot of power influence, dầu quý vị có quyền lực đi nữa, the elephants, the horses and rare jewels, lúc đó voi, ngựa và châu báu, okay, nó cũng không làm gì được với quý vị. All those are of no use to you. The only thing that remains then is the vow kings. Lúc đó chỉ một cái duy nhất nó còn lại với quý vị là cái nguyện, cái nguyện vương của quý vị, cái nguyện của quý vị đã lập ra. Okay? And because of this vow power, it guides you forward. Nhờ cái nguyện lực này, cái nguyện lực rất quan trọng. Cái lúc này, lúc mà cực kỳ quan trọng này, cái nguyện lực mình nó mới thúc mình tới đúng hướng. This is critical time, this critical juncture of birth and death, of death and birth. Your vow power edges you along in the right direction. Okay? And in one kasana, you can instantaneously obtain rebirth to the Western Bliss Pureland. Thì trong một cái sát na thôi, nhờ cái nguyện lực này, quý vị có thể đắc được vãng sanh. That's how inexpensive the Pureland Dharma door is. Quý vị thấy cái pháp môn tịnh độ nó tiết kiệm như vậy, nó rẻ tiền như vậy đó. You can save all your money for your houses and your buildings, your cars, your horses, and your rare jewels, and the elephants, and the power and influence, your retinues, and your concubines. Okay? Thành ra quý vị thấy không? Cái pháp vãng sanh nó tuyệt vời. Quý vị để dành cái tiền bạc của cải, voi mã, tượng mã, voi ngựa, với lại vương phi, để mà xài tiền cho họ. Còn chỉ cần lập nguyện thôi là quý vị được vãng sanh. Có nào tuyệt vời hơn nữa không? Yes, too good to be true, too true to be good. Which one? Which one are you asking? True to be good or good to be true? How to make a vow that really stick? Very good. I don't know. I haven't made one yet. Hỏi rất là hay. Làm sao mình lập một cái đại nguyện vương để mình có thể để cho mình cái lợi dụng, cái lợi tức, cái lợi ích như vậy được? Tôi nói tôi chưa bao giờ lập, sao tôi trả lời được? Hỏi vừa phải thôi. I have no track record for this. I cannot help you. I'm sorry. Okay. Tôi chưa bao giờ là cái chuyện này chưa bao giờ xảy ra cho tôi, làm sao tôi biết mà trả lời cho được? Yes. What do you think? How do you make this king vow? Help ước out. Oh, I don't know. I got another question. Okay. You say all roots disintegrate. What does that actually mean? The roots are your sense organs. For example, what it means by that is a good question. Cái hỏi là cái chữ căn bà hỏi nghĩa là sao? Căn là cái gì? Căn có nghĩa là những cái giác quan cái gì đó. That means at that point in time, you have eyes, but you cannot see anymore. Có nghĩa lúc đó cái gì có mắt, mở mắt ra, trừng mắt ra mà không thấy được cái gì hết. I never heard roots, sense organs referred to. Sense organs, that refers to roots. Yeah. For example, do you know that when your energy level ebbs, goes down, your body begins to shut down. Quý vị biết chẳng như mình cái sức mình càng như cái đường hay chất đường hay là cái sức mình càng thấp ấy, càng ngày nó càng xuống thấp ấy, thì cái cơ thể tự động nó bắt đầu đóng lại, nó không làm việc nữa. You experience death right there, the death process right there. For example, your blood sugar level, you're diabetic, right?
When your blood sugar level goes below a certain level, you can't see anymore. Okay, it shuts down to conserve energy. Okay, so that's the process. The similar process is death, because actually you are dying. Okay, where these organs, the sensory organs, no longer function the way they're supposed to. That's what it's meant by that. Đó là ý nghĩa của cái căn bẹ hoại hoại đó. Là mình bắt đầu chết, tức là mấy cái căn nó không có còn hoạt động nữa, không còn làm việc nữa. Okay? Any other question? So how do you make the king vow? Sao bây giờ làm nguyện vương bây giờ? Yes. Sao lập nguyện bây giờ? You make the vow, the king vow. Làm sao lập cái nguyện vương bây giờ? Now Ước is really paying attention. So he hears that, all I have to do is make the king vow and it will guide me for rebirth. I can then take it easy the rest of my life. And Vicky's question asked earlier, how does it make, they say, you can take it easy the rest of your life. That's why we make increase the quality of your life. Precisely. Now you can goof off. Really truly goof off. You make this king vow once, that's it. And John said, yeah, that's my dharma. I'm with you. Yes. You make the king vow by continually making vows with increasingly level of sincerity. Eventually you get there. It's not a one-time deal, let me assure you. Okay? It takes time, it takes a lot of practices. Why do you think I keep on asking you to make vows every single weekend? Yeah. Because it takes a lot of repetition before you get there. Yeah. Tại sao cái cuối tuần chúng tôi khuyên quý vị cái dụ quý vị là lập nguyện hoài vậy? Cái mỗi lần tụng kinh lập nguyện hoài, tại vì càng lập càng nhiều á thì càng ngày cái nguyện lực nó càng mạnh. Okay? Phải cần làm rất lâu, làm rất nhiều lần thì cái nguyện lực tự động nó thành cái đại vương vậy. Nó có cái lực của nó. It's repetition. You keep on doing it and over, making a vow, and really sincerely mean it every time you do it. Not like John said, yeah, that's what I want. Yeah. Yeah, right. Right. Yeah. The author's word, you're always using sincerity, so the question is, how does sincerity equate with samadhi? It almost seems like... Yeah, very good. Very good point. Yeah, very good point. Tại sao mình chuyên dùng chữ thành tâm hoài vậy? Mình lập nguyện mà cực kỳ thành tâm là lập nguyện. Mỗi ngày lập nguyện phải thành tâm hơn một tí nữa. Tại sao như vậy? Nó có liên hệ gì với cái định lực? It is proportionally to your samadhi power. Nó có cái sự liên hệ rất mật thiết với cái định lực của quý vị. Định lực càng cao thì cái nguyện lực nó càng thành tâm chừng đấy. Cái sự thành tâm nó càng cao thêm. The higher the samadhi power, the more sincere you are. Okay? Yes. So normally when I kind of say Namo Amitabha, can I assume that with that there is my vow also, or I have to do a vow separately? No, that's practice. You say Namo Amitabha, you're actually doing the practice part. You still have to make vows. That's why we keep on making vows together at the temple. And when you do that, you not only are making vows for yourself, but you are riding on others' power to make vows as well. That's why it's better to make vows at the temple. It's worth taking a drive. I know Handan is busy on the weekend. I have better things to do. What do you want me to drive to the temple for? Making vows at the temple? Oh, come on, I can make vows, I can read. That's why I go to school for. Okay? When you go and cultivate making vows with other people, you have more vow power. Does it make sense, Vicky? Thành ra quý vị muốn lập nguyện phải tới chùa mà lập nguyện nó tốt hơn. Tại sao vậy? Mình tới chùa, mặc dù mình khó khăn mình tới chùa, con cái phải chở mình tới chùa,
Nhưng đều mình tới chùa, lúc mình lập nguyện như vậy, chùa cứ bắt lập nguyện hoài. Con nguyện vãng sanh cái Phật thất đó, buổi tối là mình lập cái nguyện, trước khi mình đi về mình lập cái nguyện lại nữa. Con sẽ nhất định con sẽ vãng sanh, con nhất định muốn vãng sanh. Cứ làm hoài như vậy. Tại sao mỗi lần làm như vậy? Là cái vì dựa vào cái lực của đại chúng mà lập cái nguyện. Là cái nguyện lực mình cái việc lập đó nó mạnh hơn cái việc tự làm đấy. Nó lợi hơn nhiều. Okay? Now, finally, a couple things. So, anyway, remember, even equal enlightenment Bodhisattvas make vows of rebirth. Okay, then we should also make it because they know. They are a lot wiser than we are. There's no excuse for not making vows of rebirth. Because these folks, all of them, make vows for rebirth. Okay? Những cái vị đẳng giác Bồ Tát đều lập nguyện vãng sanh hết. Thì chúng ta cũng nên lập nguyện vãng sanh. Không có lý do nào mà không hết. And finally, I need to wrap it up because we need to be on time for a change. And we're running over time already. Why does it make life more pleasant? Let's just give you it. When you make a vow for rebirth, it means that you believe there's something better than what we have here. Tại sao khi lập nguyện vãng sanh như vậy là làm cái phẩm chất của cuộc đời còn lại của mình nó tăng lên? Tại vì mình thấy rằng là có một cái cõi khác nó quý giá hơn cõi mình. And therefore, it makes us less greedy. Okay? Thành bớt lòng tham của cái cõi này đi. Okay? Mình có thể xả dễ hơn. It enables you to drop things easier, to let go of things easier, to let go of your anger. Okay? Let go of your greed. You say, if someone pisses you off, you say, you're so pissed off. You say, I don't have to see this person much longer. so I can forgive him. I can put up with him for a few more years and let him suffer the rest of his life while I go for rebirth. Như con người làm cái gì giận quá, cái gì giận không thể tưởng được. Mình nhìn người ta mình cách dưng nó giận làm cái gì? Thôi mình tha thứ cho họ đi. Tại sao? Mình có thể tha thứ họ được tại vì họ thấy mà họ còn cực khổ. Còn mình bữa nào mình đi tới vãng sanh Tây phương cực lạc, còn họ ở đây cực khổ tiếp thì mình thấy mình tha thứ họ được rồi. Đúng không? It makes it easier, makes you a better person, makes you a superior person, a better person. People make vows are superior people. No two ways about it. It is my personal belief. If any of you can bring forth your mind to make the vow, you are a superior person. And you become a better person over time. Thành cá nhân tôi tin rằng cái người mà có thể phát cái tâm, làm cái tâm phát nguyện được. Chàng như mấy đứa con nít là sao, nó đâu có phát nguyện được đâu. Nghe thấy không? Đâu có dễ, không có dễ cái tưởng đâu. Ngồi đây sức mấy phát nguyện được. See the kids back there, they're not gonna make vows. They're here. They're not gonna make vows. So, thành ra quý vị phát tâm mà lập nguyện được như vậy là quý vị là thượng căn. Người có căn cơ cao thì càng ngày quý vị sẽ càng tiến tới, càng tiến bộ. Okay? Gần cái tịnh độ. One more vow you make, the closer you are to the Pureland. Một lần quý vị phát cái nguyện, một lần quý vị tới gần hơn cái Phật độ hơn một tí, cái tịnh độ hơn một tí xíu nữa. Okay? All right, we stop here. No more questions. Thank you. Just to make sure. Page 75.
May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the four kinds of kindness above, aiding a threefold path below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind, and when its retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Page 38, trang 38. Raise the screen, please. You get the incense on the